Bác thấy không khí ở đây rất là vui, mà mọi người đi rất đông. Bác dự kiến có khoảng 20.000 người. Bởi vì bác là người con Phật cho nên là với những ngày như thế này là ngày lễ rất là thiêng liêng, mà bác cảm thấy rất là hân hoan khi bác được dự những ngày lễ này, rất là ý nghĩa đối với bác và mọi người. I like this kind of practice just because it's all about, respect and helping people, and that's what I think a religion should be. I just love it. Like, there is so much people participating on this that it's incredible, and it's people from all different ages, like older people but very young people as well, and everybody seems to be having fun and celebrating, so it's very cool for me to see something like this and be able to live it. Tinh thần Phật đản muôn năm. Tinh thần Phật Nam muôn năm.